Xin chào các em, chào mừng các em đến với Loigiaihay.com. Hôm nay, cô và các em cùng nhau hoàn thành các bài tập trong Skins, Reading, Black Carbon Pollution. Bài 1. Look at the pictures, match the pictures with the appropriate word or phrases. Các bạn hãy nhìn vào các bức tranh và nối các bức tranh với từ hoặc là cụm từ phù hợp. Ở trong ô, chúng ta có các từ sau: suit, diesel vehicle, melting of the Arctic. Các bạn hãy quan sát một lượt các bức tranh. Ở bức tranh đầu tiên, từ phù hợp chính là diesel vehicle. Bức tranh thứ hai, melting of the Arctic, tan chảy băng ở Bắc Cực. Bức tranh cuối cùng, soot, bồ hóng hay còn gọi là bụi than đó. Còn diesel vehicle chính là các phương tiện chạy bằng dầu diesel. Chuyển sang bài tập thứ hai. 2. Read the following article about soot pollution. Choose the appropriate heading from A to D for each paragraph. Các bạn hãy đọc bài dưới đây về ô nhiễm bồ hóng và các bạn hãy lựa chọn tựa đề phù hợp từ A đến D vào mỗi đoạn văn phù hợp. Ở đây chúng ta có 4 đoạn văn và các bạn sẽ lựa chọn những cái tựa đề này sao cho phù hợp với nội dung của từng đoạn văn. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đọc các tựa đề và đọc bài nhé. A. Soot and global warming, bồ hóng và sự nóng lên toàn cầu. B. The effect of soot on human health, tác động của bồ hóng hay là bụi than lên sức khỏe của con người. D. The origins of soot, nguồn gốc của bồ hóng. D. Ways to reduce soot emissions, các cách để giảm thiểu sự thải bồ hóng. Nowadays, we know a lot about the link between carbon dioxide emissions and global warming. However, we seem to be unaware of one very dangerous pollutant, soot, also called black carbon. Ngày nay, chúng ta biết nhiều về mối liên kết giữa khí thải CO2 và sự nóng lên toàn cầu. Tuy nhiên, chúng ta dường như không có nhận thức về một trong những cái chất gây nguy hiểm, chính là bồ hóng hay còn được gọi là carbon đen. 1. Soot comes from this incomplete combustion of coal, oil, wood, and other fuels. In other words, diesel engines, vehicle exhaust pipes, farming machines, construction equipment, or simply fires in grills, fireplaces, and stoves are potential sources of soot. It appears in our daily life and can easily affect every one of us. Bụi than hay là bồ hóng xuất hiện đến từ những quá trình cháy không hoàn toàn của than, dầu, củi và các nhiên liệu khác. Nói cách khác, những cái động cơ sử dụng dầu diesel, những cái ống thải của các phương tiện, những cái máy móc ở nông trại và các thiết bị xây dựng, hoặc đơn giản như là ngọn lửa ở trên các cái cái vỉ nướng ở trong cái lò sưởi và ở trong bếp than á, bếp lò là những cái nguồn
tạo ra bụi than. Bụi than thì xuất hiện ở trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta và có thể dễ dàng ảnh hưởng đến mọi người trong chúng ta. Vậy các bạn thấy rằng one đang nói về the origins of soot, tức là nguồn gốc của bụi than. Đến từ đâu? Chính là đến từ incomplete combustion. Và họ liệt kê ra những cái nguồn, ví dụ là những cái diesel engines, rồi construction equipment là những cái potential sources of soot. Đáp án one nối với C, nguồn gốc của bụi than, the origins of soot. Two, soot, like all black things, absorbs sunlight and heats up the atmosphere. According to recent research, it is the second most damaging greenhouse gas after carbon dioxide and twice as harmful to the climate. Although black carbon remains in the atmosphere for no more than 7 days, it is particularly damaging to frozen areas. Such emissions might be responsible for the quick melting of the Arctic. Controlling black carbon can help to slow down global warming. Bụi than cũng giống như những thứ đen khác thì hấp thụ ánh sáng mặt trời và làm nóng lên bầu khí quyển. Theo những cái nghiên cứu gần đây thì bụi than là cái nguồn khí nhà kính gây nguy hiểm đứng thứ 2 sau khí CO2 và độc hại gấp 2 lần đối với khí quyển, đối với khí hậu. Mặc dù thì carbon đen vẫn chỉ giữ trong khí quyển không quá 7 ngày, nhưng mà nó cực kỳ là gây hại đối với các khu vực đóng băng. Việc thải ra bụi than sẽ đóng góp vào cái việc tan chảy băng nhanh ở Bắc Cực, và việc kiểm soát cái carbon đen có thể giúp làm giảm đi quá trình nóng lên toàn cầu. Nội dung thứ 2 đang đề cập đến soot and global warming. A, bụi than và sự nóng lên toàn cầu. Bởi vì các bạn thấy rằng ở đây đề cập đến soot, the second most damaging greenhouse gas và twice as harmful to the climate. Và dưới đây, controlling black carbon can help to slow down global warming. Chuyển sang đoạn thứ 3. Soot does not only have an impact on global warming and climate change, but it's also unhealthy. A soot particle is very tiny, smaller than dust and mold, and about 1/30th the width of a human hair. It can easily go into our bloodstream and lungs via the nose and throat. As a result, breathing in the tiny particles can cause asthma attacks, heart disease, bronchitis, and many other respiratory illnesses. Bụi than không chỉ có tác động lên sự nóng lên toàn cầu và sự biến đổi khí hậu, mà bụi than cũng rất là không tốt cho sức khỏe. Một cái bụi than rất là nhỏ thôi, nhỏ hơn cả bụi và nấm, và chỉ khoảng 1/30 cái độ rộng của tóc con người, nhưng mà nó có thể dễ dàng đi vào cái dòng máu và vào phổi thông qua mũi và cổ họng. Kết quả là cái việc hít thở những cái hạt bụi than rất là nhỏ này ấy, có thể gây ra những cái đợt suyễn, bệnh tim,
viêm phế quản và nhiều bệnh liên quan đến đường hô hấp khác. Đoạn thứ 3, chúng ta đang nói về B. The effect of soot on human health. Tác động của bụi than lên sức khỏe của con người. Cụ thể đây chính là có thể tạo ra các asthma attacks, heart disease, bronchitis, and other respiratory illnesses. Chuyển sang đoạn cuối. 4. Large quantities of man-made soot enter this atmosphere every year. The effects are most damaging regionally, especially in South and East Asia, Latin America, and parts of Africa. In developing countries, reducing soot emissions can be achieved by replacing traditional stoves with clean alternative fuel cookers and heaters. Installation of filters to remove black carbon from diesel vehicles can also reduce soot. Changing to electric or hydrogen vehicles will also reduce the impact of the environment. In conclusion, reducing black carbon will have immediate benefits in slowing down global warming and the melting of the Arctic snow and ice. It would also prevent many soot-related deaths and illnesses. Một số lượng lớn những cái bụi than do con người tạo ra đi vào bầu khí quyển mỗi năm. Những ảnh hưởng này gây tổn hại lớn nhất đến vào các vùng, đặc biệt là ở Đông Nam Á, Mỹ Latin và một phần châu Phi. Ở các nước đang phát triển thì việc giảm cái khí thải bụi than, giảm ra cái việc thải bụi than có thể đạt được bằng cách thay thế những cái bếp truyền thống bằng các cái nồi nấu nướng bằng nhiên liệu thay thế sạch, lắp đặt các cái lọc để giảm đi lượng carbon đen từ các cái phương tiện chạy bằng dầu diesel, cũng có thể giảm đi được cái bụi than. Chuyển sang sử dụng những cái phương tiện chạy bằng hydro và điện sẽ cũng làm giảm đi những cái tác động lên môi trường. Kết luận là việc giảm đi carbon đen sẽ có những cái lợi ích ngay lập tức đến việc chậm lại quá trình nóng lên toàn cầu và việc tan chảy băng ở Bắc Cực. Đồng thời thì điều này cũng sẽ làm hạn chế những cái chết và những cái bệnh liên quan đến bụi than. Ở đây chúng ta thấy rằng nội dung đoạn 4 đề cập đến ways to reduce soot emissions, tức là các cách để giảm thiểu lượng khí thải bụi than. Cụ thể, các cách đấy chính là replacing traditional stoves with clean alternative fuel cookers and heaters, rồi installation of filters, rồi changing to electric and hydrogen vehicles. Chuyển sang bài thứ 3. 3. Work in pairs. Complete each of the following sentences with no more than 5 words. Các bạn hãy làm việc theo cặp và hoàn thành mỗi câu sau đây với không nhiều hơn quá 5 từ. 1. We know about carbon dioxide and its impact on global warming, but we... Ở đây các bạn thấy rằng trong phần đầu we know a lot about the link between carbon dioxide emissions and global warming. However, we seem to be unaware of one very dangerous pollutant source, also called black carbon. Do vậy, chúng ta có thể tổng hợp lại. Điền vào vị trí thứ nhất là
know a little about suit. Hoặc don't know much about suit. Tức là chúng ta biết nhiều về CO2 và tác động của CO2 lên sự nóng lên toàn cầu, nhưng mà chúng ta biết ít về bụi than hoặc là không biết nhiều về bụi than. Chuyển sang câu thứ hai. Soot comes from the burning of coal. Bụi than đến từ việc đốt than. Ngoài ra còn có soot comes from the incomplete combustion of coal, oil, wood and other fuels. Do vậy, vị trí thứ hai chúng ta sẽ điền oil, wood and other fuels. Three, black carbon is after carbon dioxide. Carbon đen là sau khí CO2. Ở trong bài đọc, chúng ta thấy rằng carbon đen được đề cập là the second most damaging greenhouse gas after carbon dioxide. Do vậy chúng ta sẽ điền vị trí thứ ba là second most damaging. Second most damaging. Greenhouse gas. Four, soot particles can be easily breathed in because they are những cái phân tử, những cái hạt bụi than có thể dễ dàng hít thở vào bởi vì chúng very tiny, smaller than dust and mold. Các bạn có thể điền là smaller than dust and mold. Hoặc ngắn gọn là very tiny. Five, people can reduce black carbon emissions at home by using for cooking and heating. Mọi người có thể giảm đi cái việc thải ra carbon đen ở nhà bằng việc sử dụng cho việc nấu ăn và làm nóng, tức là sưởi ấm. At home, ở nhà thì các bạn có thể thay thế replacing traditional stoves with clean alternative fuel cookers and heaters. Do vậy chúng ta có thể trả lời là clean alternative fuel stoves
Tức là mọi người có thể làm giảm đi lượng khí thải carbon đen bằng cách sử dụng những bếp sử dụng nhiên liệu thay thế sạch cho việc nấu ăn và sưởi ấm. Chuyển sang bài thứ tư. 4. Discuss with a partner, are soot emissions a problem in your community or in Vietnam in general? Các bạn hãy bàn luận cùng bạn của mình, có phải cái việc thải ra bụi than là một vấn đề ở trong cộng đồng hay là ở nước Việt Nam nói chung không? Các bạn hãy bàn luận, suy nghĩ về vấn đề này, sau đó có thể tham khảo câu trả lời mẫu như sau. The effect of soot on the environment and human health. Soot does not only have an impact on global warming and climate change, but is also unhealthy. It can easily go into our bloodstream and lungs via the nose and throat. As a result, breathing in the tiny particles can cause asthma attacks, heart disease, bronchitis, and many other respiratory illnesses. Vậy là cô và các em đã hoàn thành các bài tập trong Skills Reading Unit 3, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 12 chương trình mới. Các em hãy truy cập vào trang Loigiaihay.com để xem chi tiết các bài giảng khác. Chúc các em học tập tốt và hẹn gặp lại trong các video bài giảng tiếp theo.